giàu mà anh cũng đâu phải đẹp trai. Mắt đâu có villa, tóc anh cũng đâu phải là hai mái. Em đến bên anh làm gì, để rồi nghiện rồi lại khó cai. Đi với em thì anh ít nói, chắc là thằng nhỏ ngại. Tính của anh hơi ngáo, là thành phần tấu hài ở trong tim. Nhưng mà đi với em thì khác, anh muốn là viên đường của riêng. Chắc vì mặn và ngọt hai thứ nó không hợp. Mùi ngắm em và ít chuyện nói và câu chuyện nó không khớp. Đồ của anh hàng chợ nhưng có nợ thì anh sẽ trả. Tình yêu anh chỉ cho đi, chưa bao giờ được nhận lại cả. Điều ước anh đơn giản lắm, muốn cùng em về một nơi xa. Đi về quê trong rau nuôi cá và bên em đến khi ta già.